Jorlaga, hôm nay có một đôi mẹ con đến nhà dạm hỏi. Chàng trai trẻ thích Zainab và muốn cưới cô làm vợ. Nhưng lời dạm hỏi bất ngờ, khiến Zainab kiên quyết phản đối. Cô òa khóc. Mặt trời treo cao trên bầu trời. Chiều hôm ấy, đám trẻ đang ngồi hóng mát dưới bóng cây. Nhiếp ảnh hỏi Yasin, hôm nay có đi học không? Yasin nói sáng nay em đã lên trường báo danh. Mấy đứa nhỏ cũng đã đến trường đăng ký, hoàn tất thủ tục nhập học. Nhưng nhiếp ảnh không ghi lại cảnh bọn trẻ đến trường. Yasin nói ngày mai trường sẽ phát sách. Em cũng sẽ chính thức đi học. Giờ Yasin mới vào lớp 1, còn anh Hussein thì học lớp 7, tức năm đầu của bậc trung học cơ sở. Ngày mai Zainab cũng đến trường, bắt đầu học kỳ mới. Nhưng hôm nay là ngày cuối, cô có thể cùng anh chị em phụ giúp mẹ làm việc. Hôm nay Sogra chuẩn bị khởi công xây nhà. Khi thời tiết trên núi dần lạnh, chỉ dựa vào lều bạt đã không thể chống lại gió lạnh mùa đông kéo dài. Để cả nhà qua đông an toàn, họ sẽ dựng ở đây một ngôi nhà nhỏ chắc chắn. Sogra tính xây căn nhà 53 mét. Nhưng lũ trẻ thấy vậy là nhỏ, nên muốn xây 63 mét. Sogra cười khổ. Giờ nhà không còn tiền để xây rộng hơn. Sogra bắt tay trộn bê tông để đổ móng cho nhà mới. Vài hôm trước, máy ủi đã đến giúp san phẳng mặt bằng. Xây nhà là việc vô cùng vất vả. Chồng Sogra đi làm xa, cô đành tự mình gồng gánh từng chút. Khi bọn trẻ đến trường, sẽ khó phụ giúp. Giờ cả nhà đồng lòng khuân từng viên gạch rỗng, xếp cạnh móng. Gạch nặng là vậy, nhưng đông người thì khỏe. Có bọn trẻ chung tay, tiến độ xây nhà sẽ nhanh hơn. Sogra cũng đỡ vất vả. Lúc này Fatima trở về. Cô vừa lùa đàn cừu lên núi cho tự kiếm ăn, rồi quay lại phụ khuân gạch. Zara làm một lúc, cô dừng tay đi nhóm lửa, đun một ấm nước, pha ấm trà nóng, để lát mệt còn ngồi nghỉ. Uống ngụm trà cho đỡ mỏi. Sogra đã đặt gạch rỗng và căng dây mực. Đó là để đo đạc và định vị móng nhà mới. Khi dây mực được kéo thẳng, nó như đường chuẩn. Xác định chiều dài, chiều rộng và vị trí tường. Chẳng mấy chốc trà đã pha xong. Chờ mọi người dừng tay là có trà nóng uống. Sogra nhanh nhẹn, chẳng mấy chốc trộn đều bê tông, rồi bắt đầu xây tường. Cô biết phẳng vữa, đặt gạch lên. Bọn trẻ cũng giúp, đứa tưới nước, đứa phụ đưa gạch, đứa khác đổ bê tông vào phần móng. Mọi người bận rộn một hồi, ai nấy đều mệt. Trà đã sẵn sàng. Zara bưng tới cho cả nhà. Nghỉ ngơi chốc lát, Sogra lại tiếp tục xây dựng bận rộn. Đám trẻ cũng nhanh chóng nhập cuộc, làm chân tay phụ giúp. Giữa miền hoang dã này, cả gia đình đang dần dựng nên một mái ấm che gió chắn lạnh. Thời gian trôi dần,
Mặt trời bắt đầu lặn. Sogra và bọn trẻ bận rộn suốt buổi chiều. Bức tường trước mắt đã thành hình. 3 hàng gạch dựng ngay ngắn trên móng. Đó là thành quả của nửa buổi chiều hôm nay. Họ quyết định tạm nghỉ, để mai làm tiếp. Có móng và tường vững rồi, các phần trụ sau sẽ thuận lợi hơn nhiều. Sáng hôm sau, mặt trời vừa nhô lên khỏi đỉnh núi, ánh nắng rải khắp đất trời. Zainab đang nhóm lửa đun nước pha trà cho cả nhà. Sogra đang nhào bột, chuẩn bị bữa sáng bánh áp chảo cho lũ trẻ. Nhiếp ảnh hỏi Yasin đâu? Fatima nói em đi học rồi. Nhiếp ảnh hỏi tiếp, sao em không đi? Fatima đáp, em chiều mới đi. Khối bột được nhào thành dạng bột lỏng mềm. Zara lấy chảo sắt ra, chuẩn bị nướng bánh. Loại bánh này là món sáng thường thấy của họ. Bột mì với nước, dưới ngọn lửa. Dần hóa thành những chiếc bánh tròn thơm cháy cạnh. Dù mộc mạc, nhưng no bụng. Giúp có sức cho công việc xây dựng hôm nay. Không lâu sau, chiếc bánh tròn thứ 3 ra lò, đến giờ ăn sáng. Hussein và Yasin đã đến trường. Trong nhà chỉ còn 3 chị em gái ở cạnh mẹ. Ăn sáng xong, Sogra nói với Zainab, vừa nãy bà Ziba Khanom gọi điện, nói muốn dẫn con trai qua, chính thức dạm hỏi. Vừa dứt lời, Zainab vội bảo mẹ đừng nói nữa. Trên mặt lộ rõ sự phản kháng. Anh nhiếp ảnh đề nghị cứ để họ đến dạm hỏi. Đồng ý hay không tính sau. Sogra nói, chuyện này không phải mình cô quyết. Cuối cùng vẫn phải xem ý bố con. Đợi bố về rồi mới quyết được. Chẳng bao lâu, bà Ziba Khanom đưa con trai đến. Cậu trai ôm bó hoa gói sẵn. Trông ngại ngùng, còn bà Ziba xách ít kẹo làm quà. Sogra tiến lên đón, bắt tay và theo lễ địa phương. Nhẹ hôn mu bàn tay nhau, sau đó Sogra niềm nở mời hai mẹ con ngồi xuống chuyện trò. Bà Ziba nói, con trai tôi nằng nặc đòi vội quá. Không kịp chuẩn bị quà tử tế, nói mà áy náy. Bà nói tiếp, tôi bảo với con, Zainab có nhiều người theo đuổi. Nhưng nó cứ muốn đến xem ý gia đình thế nào, định vào thành mua trái cây, quả cáp, nhưng nó đòi đến ngay. Sogra thì không câu nệ lễ vật, cô coi trọng thành ý, thái độ hơn. Hơn nữa hai nhà có họ hàng, đi lại cũng quen. Bà Ziba hỏi Zainab đâu. Sogra giải thích. Zainab đang không vui. Sogra nói thẳng, Zainab giờ chưa muốn lấy chồng, mơ ước của con là tiếp tục học hành. Con muốn như các em trai, được học kiến thức trên lớp, chứ không phải sớm bị ràng buộc bởi hôn nhân. Chuyện hôn sự này, dù Zainab phản đối quyết liệt, nhưng theo quan niệm truyền thống nơi đây, ý muốn của con cái không phải quyết định cuối cùng, quan trọng nhất vẫn là ý kiến và lựa chọn của cha mẹ. Bà Ziba nói, đáng lẽ tôi cũng định đợi bố lũ trẻ về. Nhưng con trai nóng ruột, cứ đòi qua trước. Nghe ý các bác, rồi sẽ vào thành chuẩn bị lễ. Im ta kinh. IT. Bà Ziba hỏi thẳng Sogra, chị thấy con trai tôi thế nào? Sogra không trả lời trực diện, việc này mình tôi khó nói. Đợi bố Zainab về. Cả nhà bàn đã. Nói chuyện một lúc, thấy cũng muộn. Bà Ziba đứng dậy chào Sogra.
nhà đang vắng, tôi xin phép về trước, mong sớm nhận được hồi âm. Lúc tiễn khách, Sogra nói đợi bố Zainab về. Chúng tôi sẽ có câu trả lời. Bà Ziba chốt lại. Con trai tôi nói rồi, nó chỉ yêu Zainab, chỉ muốn cưới cô ấy. Sau khi khách về, Sogra gọi Zainab ra. Bảo cậu ấy là chàng trai tốt, trông cũng khôi ngô. Lời lẽ toát lên sự khuyên nhủ của người mẹ. Vừa là sự công nhận chàng trai, vừa mong con gái nhìn theo góc độ khác. Zainab bước ra, vẫn đầy kháng cự. Một nỗi buồn khó tả. Cô thấy chuyện hôn nhân đến quá đột ngột, như ngọn núi đè lên người. Sogra an ủi, đừng buồn, đó là anh họ con, không phải người ngoài. Nhưng Zainab rất không tình nguyện, không giấu nổi sự phản đối, và nói ngay từ đầu mình đã không đồng ý. Thấy con gái phản ứng mạnh như vậy, Sogra chỉ biết kiên nhẫn khuyên, bên ấy là chàng trai tốt, nhân phẩm ổn, ngoại hình cũng được. Chuyện này không thể chỉ mình con quyết, phải đợi bố con về. Vừa dứt lời, Zainab bỗng ngồi phệt xuống đất. Nước mắt tuôn trào. Cô khóc rất nhiều, trút hết nỗi ấm ức trong lòng. Cái gì vậy trời? Ha ha ha. Gỡ cái đó xuống đi, nào nào nào. Zainab nước mắt lưng tròng. Vương chút giận dỗi. Nhìn là biết, giờ nói chuyện cưới xin, không phải cuộc đời cô mong muốn. Trong nước mắt là khao khát tự do, ước mơ về tương lai, và sự chống đối với cảnh ngộ trước mắt. Ha ha ha. Ha ha ha. Sogra thì không muốn Zainab học tiếp, mà cho rằng con gái lấy chồng sớm mới là lựa chọn an toàn. Theo cô, hôn nhân là chỗ dựa, là có người gánh vác bớt nhọc nhằn. Có lẽ, đó cũng là số phận chung của nhiều cô gái trong gia đình du mục. Khi tuổi xuân còn chưa kịp nở, đã bị gia đình và truyền thống đẩy vào quỹ đạo hôn nhân. Chuyện học hành, ước mơ, tương lai, trong mắt người mẹ dường như xa xỉ và viển vông. Nhiều màn biểu diễn quá. Anh nhiếp ảnh phỏng vấn Fatima. Em có nghĩ Zainab nên lấy anh ấy không? Fatima không do dự, không. Lý do em không đồng ý là gì? Fatima nhất thời không biết trả lời sao. Nhiếp ảnh hỏi tiếp, vì chính Zainab không đồng ý phải không? Vâng, chị ấy không muốn, đó chính là lý do. Sogra và bọn trẻ khiêng cánh cửa đặt dưới gốc cây lớn, dọn chỗ cho thi công sau này. Hôm nay họ sẽ tiếp tục xây nhà mới. Vật liệu xây dựng sẽ còn chuyển đến dần dần. Vài ngày nữa, khi chồng Sogra trở về, anh không chỉ góp sức xây nhà, mà còn cùng gia đình bàn bạc, quyết định tương lai của Zainab, lấy chồng sớm, hay tiếp tục việc học mà cô hằng mong. Thanh yêu. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.